Phép chuyển vị tích chập là một phần quan trọng của kiến trúc UNET. Làm thế nào bạn có thể lấy một đầu vào 2x2 và phóng nó lên thành một đầu ra có chiều 4x4? Phép chuyển vị tích chập cho phép bạn làm điều đó. Hãy đi sâu vào chi tiết. Bạn đã quen thuộc với tích chập thông thường. Trong đó, một lớp điển hình của mạng Neutron có thể nhập vào một ảnh 6x6x3, chập nó với một tập hợp, ví dụ, bộ lọc 3x3x3, và nếu bạn có 5 bộ lọc như vậy, thì bạn sẽ có được đầu ra là 4x4x5. Phép chuyển vị tích chập trông hơi khác một chút. Bạn có thể nhập vào một tập hợp kích hoạt 2x2, chập nó với một bộ lọc 3x3 và kết quả là đầu ra 4x4 lớn hơn đầu vào ban đầu. Hãy xem xét một ví dụ chi tiết hơn về cách thức hoạt động của nó. Trong ví dụ này, chúng ta sẽ lấy một đầu vào 2x2 như hình bên trái, và chúng ta muốn có được một đầu ra 4x4. Nhưng để đi từ 2x2 đến 4x4, tôi sẽ chọn sử dụng một bộ lọc là 3x3, vì vậy bộ lọc là F×F. Và tôi sẽ chọn 3x3. Và giả sử đó là bộ lọc chúng ta sẽ sử dụng. Tôi cũng sẽ sử dụng phần đệm P bằng 1. Và vì vậy, ở đầu ra, tôi sẽ áp dụng phần đệm sâu một đó. Và cuối cùng, tham số cuối cùng, tôi sẽ sử dụng một bước S bằng 2 cho ví dụ này. Hãy xem phép chuyển vị tích chập sẽ hoạt động như thế nào. Trong tích chập thông thường, bạn sẽ lấy bộ lọc và đặt nó lên trên đầu vào, sau đó nhân và cộng lại. Trong phép chuyển vị tích chập, thay vì đặt bộ lọc lên đầu vào, bạn sẽ đặt bộ lọc lên đầu ra. Hãy để tôi minh họa điều đó bằng cách thực hiện từng bước tính toán của phép chuyển vị tích chập. Vậy hãy bắt đầu với phần tử trên cùng bên trái của đầu vào là số 2. Chúng ta sẽ lấy số 2 này và nhân nó với mọi giá trị trong bộ lọc. Và chúng ta sẽ lấy đầu ra là 3x3 và dán nó vào vị trí này. Bây giờ, khu vực phần đệm sẽ không chứa bất kỳ giá trị nào. Vì vậy, những gì chúng ta sẽ làm là bỏ qua vùng được đệm này và chỉ đưa 4 giá trị vào vùng được tô màu đỏ. Và cụ thể, phần tử trên cùng bên trái là 0x2. Vậy là 0. Phần tử thứ hai là 1x2, vậy là 2. Ở dưới đây là 2x2, vậy là 4. Và ở đây là 1x2, vậy là bằng 2. Tiếp theo, hãy xem phần tử thứ hai của đầu vào là 1. Tôi sẽ tìm bút màu xanh lá cây cho việc này. Vì vậy, một lần nữa, chúng ta sẽ lấy 1 và nhân 1 với mọi phần tử của bộ lọc. Vì chúng ta đang sử dụng bước xài bằng 2, nên bây giờ chúng ta sẽ dịch chuyển hộp mà chúng ta sao chép các số sang 2 bước. Một lần nữa, chúng ta sẽ bỏ qua khu vực nằm trong phần đệm. Và vì vậy, khu vực duy nhất mà chúng ta cần sao chép các số vào là khu vực được tô bóng màu xanh lá cây này. Bạn có thể nhận thấy rằng có một số chồng chéo giữa các vị trí mà chúng ta đã sao chép phiên bản màu đỏ của bộ lọc và phiên bản màu xanh lá cây. Và chúng ta không thể đơn giản sao chép giá trị màu xanh lá cây lên trên giá trị màu đỏ. Vì vậy, nơi các hộp màu đỏ và màu xanh lá cây chồng lên nhau, bạn cộng các giá trị, bạn cộng 2 giá trị lại với nhau. Vì vậy, nơi đã có số 2 từ bộ lọc có trọng số đầu tiên, bạn cộng thêm giá trị đầu tiên này từ vùng màu xanh lá cây, cũng là 2. Vì vậy, bạn có 2 cộng 2. Phần tử tiếp theo, 0 x 1 là 0. Sau đó, bạn có 1. 2 cộng 0 x 1, vậy là 2 cộng 0. Tiếp theo là 2. Tiếp theo là 1. Và một lần nữa, chúng ta đã dịch chuyển 2 ô vuông từ hộp màu đỏ ở đây sang hộp màu xanh lá cây ở đây, vì chúng ta đang sử dụng bước xài bằng 2. Tiếp theo, hãy xem phần tử dưới cùng bên trái của đầu vào là 3. Vì vậy, chúng ta sẽ lấy bộ lọc, nhân mọi phần tử với 3,
và chúng ta đã đi xuống một bước ở đây. Vì vậy, chúng ta sẽ đi xuống 2 bước ở đây. Vì vậy, chúng ta sẽ điền các số của mình vào ô vuông 3 x 3 này. Và vì vậy, bạn thấy rằng các số bạn đang sao chép là 2 x 3, là 6, 1 x 3, là 3, 0 x 3, là 0 VV. 3, 6. Và sau đó, cuối cùng, hãy chuyển sang phần tử đầu vào cuối cùng là 2. Vì vậy, chúng ta sẽ nhân mọi phần tử của bộ lọc với 2 và thêm chúng vào khối này. Và vì vậy, bạn sẽ thêm 1 x 2 là cộng 2 VV. Cho các phần tử còn lại. Vì vậy, bước cuối cùng là lấy tất cả các số trong ma trận 4 x 4 giá trị này trong 16 giá trị này và cộng chúng lại. Vì vậy, bạn có 0 ở đây. 2 cộng 2 là 4, 0, 1, 4 cộng 6 là 10, 2 cộng 0 cộng 3 cộng 2 là 7. 2 cộng 4 là 6. Tôi biết điều này trông hơi lộn xộn vì tôi đang viết lên trên mọi thứ. Có 0, 3 cộng 4 là 7, 0, 2, 6, 3 cộng 0 là 3, 4, 2. Và đó là đầu ra 4 x 4 của bạn. Trong trường hợp bạn đang thắc mắc tại sao chúng ta phải làm theo cách này, tôi nghĩ rằng có nhiều cách khả thi để lấy một đầu vào nhỏ và biến nó thành một đầu ra lớn hơn. Nhưng phép chuyển vị tích chập là một phép toán hiệu quả. Và khi bạn học tất cả các tham số của bộ lọc ở đây, điều này cho kết quả tốt khi bạn đặt nó trong ngữ cảnh của UNet. Đó là thuật toán học mà chúng ta sẽ sử dụng bây giờ. Vì vậy, hãy quay lại và tiếp tục xây dựng UNet. Trong video này, chúng ta đã xem xét từng bước cách phép chuyển vị tích chập cho phép bạn lấy một đầu vào nhỏ, chẳng hạn 2 x 2, và phóng nó lên thành một đầu ra lớn hơn, chẳng hạn 4 x 4. Đây là khối xây dựng chính của kiến trúc UNet mà bạn sẽ được thực hiện và thử nghiệm trong bài tập lập trình của tuần này. Bây giờ bạn đã hiểu phép chuyển vị tích chập. Hãy lấy khối xây dựng mà bạn có bây giờ và xem nó phù hợp như thế nào với kiến trúc UNet tổng thể mà bạn có thể sử dụng để phân đoạn ngữ nghĩa. Hãy cùng xem video tiếp theo.